lại để thấy nồng nàn đang về trên đôi mắt em. Chợt nhìn đôi bàn tay em run nắm lấy bờ vai rất lâu. Cuối thu với anh là ngày khiến hai hàng mi rối bời, vì ngày ấy gặp nhau không ai dám nói một câu trao nhau. Cứ đắm đuối, cứ thế hát bài hát chia xa. Mùa thu rơi vào em, vào trong giấc mơ hôm qua. Mùa thu ôm mình em, chạy xa vòng tay vội vã. Lời em nói ngày xưa đâu đây, vỡ đắm hơn chìm vào trong mây. Đến bao giờ dặn lòng anh không mong nhớ. Mùa thu rơi vào em, vào trong chiếc hôn ngây thơ. Mùa thu không cần anh, vì em giờ đây còn mãi hướng thang. Ngày mai kia nếu có phút giây vô tình thấy nhau, sẽ nói câu gì? Hay ta chỉ nhìn lặng lẽ đi qua? Chào cơn mưa, làm sao cứ kéo ta quay lại những rung động. Ê, xịt về sao? Đám đuối thêm nữa. Đây đám kỳ nụ cười của em. Vậy? Rồi, cũng lấy đấy, cũng đấy. Mày quay tự nhiên luôn á. Ê, nãy mày kêu tao có hai cục, hai cục gì mè có mà coi. Đề đề, mày kêu tao nó máu mà đề của mày đâu? Cứ thôi, ông không thấy mình cứ quay ráng kìa đi xong.
chạy. Dừng. Thở. Kéo. Gì vậy trời? Trời ơi, đủ quá. Mày cười. Mày lo lắng chưa? Là diễn chưa? Là mày lo lắng chưa? Có ai chạy bảo chứ không? Mày chạy có cái xấu quá. Mày chắc thế. Không, con cha nó chạy. Diễn đi. Diễn đi. Kệ tao, tao làm gì kệ tao diễn đi.